Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về tính năng BFD, trường hợp sử dụng và lợi ích của tính năng này nhé. BFD là viết tắt của Bidirectional Forwarding Detection, được định nghĩa trong RFC 5880 là một giao thức phát hiện được thiết kế để cung cấp cơ chế phát hiện lỗi kết nối nhanh giữa hai thiết bị. Sau khi phiên BFD được thiết lập thì các gói BFD sẽ được gửi định kỳ giữa hai thiết bị. Nếu không nhận được gói BFD sau một khoảng thời gian nhất định thì BFD xác định đã có lỗi xảy ra trên link liên kết. Mục đích thiết kế của BFD là phát hiện nhanh lỗi trong mạng, tuy nhiên thì BFD không được sử dụng độc lập mà thay vào đó nó được sử dụng cùng với các giao thức khác, chẳng hạn như là VPN, HSRP, VRRP hay là các giao thức định tuyến khác như là MPLS, OSPF, ISIS, BGP, RIP, vân vân. BFD có thể tích hợp được với giao thức nào thì tùy thuộc vào từng hãng hoặc phiên bản firmware. Đối với mỗi giao thức thì chúng đều có một số loại cơ chế để phát hiện lỗi liên kết hoặc láng giềng up-down. Ví dụ OSPF sẽ sử dụng các gói tin Hello và Dead Interval. EIGRP sử dụng gói tin Hello và Holdout Timer để xác định láng giềng của nó còn hoạt động hay không. Mặc định thì khoảng thời gian này khá lâu, lên đến vài chục giây. Đối với hệ thống quan trọng cần downtime thấp thì chúng ta có thể cấu hình thời gian gửi gói tin Hello hoặc Dead Interval xuống 1 giây. Tuy nhiên vấn đề là tất cả các giao thức này chưa bao giờ được thiết kế để chuyển đổi dự phòng dưới 1 giây. Các gói tin Hello được xử lý bởi Control Plane nên nếu giảm xuống 1 giây thì có thể tiêu tốn khá nhiều tài nguyên của thiết bị, làm giảm hiệu suất tổng thể của toàn bộ mạng. Do vậy, trong các hệ thống quan trọng cần downtime thấp hoặc yêu cầu thời gian thực như là void thì chúng ta sẽ sử dụng kết hợp với BFD. BFD có thể phát hiện lỗi tính theo mili giây, thậm chí là micro giây. Các bạn có thể cấu hình kết hợp BFD với các giao thức mà nó hỗ trợ để phát hiện lỗi liên kết thay vì cơ chế riêng của nó. Khi liên kết bị lỗi thì BFD sẽ thông báo cho giao thức đó để nó chuyển đổi dự phòng ngay lập tức. Thời gian sẽ tương đương với thời gian mà chúng ta đã cấu hình cho BFD. BFD được thiết kế để phát hiện lỗi nhanh nên các gói tin của nó có thể được xử lý bởi một số interface module hoặc lai card nên sẽ không bị quá tải hoặc tiêu tốn tài nguyên liên quan đến CPU như là cơ chế riêng của các giao thức. BFD sẽ có hai chế độ hoạt động là Asynchronous Mode và Demand Mode. Ở chế độ Asynchronous Mode thì tương tự như Hello của giao thức khác, BFD sẽ liên tục gửi các gói tin Hello của nó gọi là BFD Control Packet. Khi không nhận được thì phiên sẽ bị down. Demand Mode thì sẽ khác, khi một phiên BFD giữa hai thiết bị được thiết lập thì BFD sẽ không gửi Control Packet mà chỉ sử dụng cơ chế thăm dò. Khi đó BFD sẽ phải sử dụng một cách khác để kiểm tra, ví dụ như là kiểm tra số liệu truyền và nhận trên cổng. Hiện tại thì đa số các hãng sẽ không hỗ trợ cơ chế này do nó khá phức tạp nên mặc định chúng ta sẽ sử dụng Asynchronous Mode. Cả hai chế độ đều có một cái là Echo Mode. Khi một thiết bị gửi các gói Echo BFD thì thiết bị hàng xóm sẽ trả về mà không xử lý chúng. Nếu không nhận được gói Echo thì BFD sẽ kết luận kết nối bị lỗi và sẽ hủy phiên. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình BFD kết hợp với OSPF. Đối với các giao thức khác thì cũng tương tự. Phần cấu hình BFD sẽ giống nhau, chỉ khác phần gán và giao thức thôi. Mình sẽ test với hai trường hợp OSPF có BFD và không có BFD. Đầu tiên thì mình sẽ test với OSPF khi không có BFD. Mình sẽ sử dụng một mô hình đơn giản gồm hai router và một switch. Switch ở giữa chỉ là switch layer 2. Mục đích chỉ để khi mình ngắt link nối từ switch sang R2 thì link trên cổng R1 sẽ không down thôi. Ngoài ra thì không có tác dụng gì khác. Mình sẽ cấu hình IP và OSPF giữa hai router. Hai router đã lên neighbor. Bây giờ mình sẽ ngắt kết nối link từ switch sang R2.
Đã có log báo down trên R2, chúng ta sẽ chờ log trên router R1. Trên R1 thì sẽ mất thêm khoảng 30 giây nữa để OSPF cập nhật thông tin về láng giềng của nó. Đây là khoảng thời gian khá lâu để OSPF hội tụ, kể cả các bạn có cấu hình Hello Time và Dead Interval thì cũng phải mất khoảng 1 giây và quan trọng là sẽ tiêu tốn nhiều tài nguyên của thiết bị. Bây giờ mình sẽ test OSPF với BFD. OSPF đã lên lại láng giềng. Để cấu hình BFD thì các bạn vào mode Config Interface để cấu hình cho từng cổng. Cấu hình bằng lệnh BFD Interval. Phía sau là thời gian tính bằng miligiây. Interval là khoảng thời gian mà router sẽ gửi gói tin hello đi. Các bạn có thể cấu hình từ 50 miligiây trở lên, nó tùy thuộc vào loại thiết bị. Càng nhanh thì thời gian phát hiện lỗi kết nối sẽ càng thấp. Các bạn có thể cân nhắc giá trị dựa trên phần cứng sử dụng và độ quan trọng của ứng dụng. Min-Rx là tần suất các gói tin sẽ nhận được từ router đối diện. Multiplier là hệ số nhân. Nếu sau khoảng min-Rx nhân với hệ số nhân mà router không nhận được gói BFD thì link sẽ được thông báo là lỗi. Nó giống như dead interval của các giao thức khác. Ví dụ mình cấu hình multiplier là 3, min-Rx là 50 thì sau 150 miligiây nếu router không nhận được gói tin BFD thì link sẽ được cho là lỗi. Chúng ta sẽ cần cấu hình trên cả hai router. Sau khi cấu hình xong thì chúng ta sẽ gán vào OSPF. Chúng ta có thể gán qua module interface hoặc qua OSPF config đều được, tương tự như với cấu hình OSPF. Nếu gán vào tất cả interface chạy OSPF thì các bạn vào mode OSPF config, còn chỉ muốn bật trên một số cổng thì các bạn có thể sử dụng một trong hai cách. Để bật trên tất cả các cổng thì các bạn vào router OSPF 1. Gán bằng lệnh BFD on interface. Nếu chỉ muốn bật trên một số cổng thì các bạn vào mode config interface. Bật BFD cho OSPF bằng lệnh IP OSPF BFD. Tùy chọn Disable nếu các bạn muốn tắt BFD trên một số cổng cụ thể. Để kiểm tra cấu hình BFD thì các bạn có thể sử dụng lệnh Show BFD Neighbor. Chúng ta sẽ thấy các IP mà BFD đang check cùng với trạng thái và cổng. Để kiểm tra chi tiết thì các bạn thêm tùy chọn Detail. Chúng ta sẽ biết được các thông số đang cấu hình và BFD này đang được gán vào giao thức nào. Một trong các lợi ích lớn nhất của BFD là chúng ta có một giao thức monitor chung cho toàn bộ các giao thức khác. Các bạn có thể gán BFD này vào OSPF, BGP, vân vân đồng thời mà không cần sử dụng nhiều cơ chế khác nhau. Các bạn show IP OSPF thì cũng được kết quả tương tự. Bây giờ mình sẽ ngắt lại link nối từ switch sang router R2. Các bạn có thể thấy là R1 ngay lập tức thông báo láng giềng down gần như cùng lúc với thông báo trên R2.
nên OSPF sẽ hội tụ nhanh hơn rất nhiều. Cấu hình và hoạt động của BFD đơn giản như vậy thôi, các bạn nên sử dụng trong mọi tình huống có thể, nhất là trên các thiết bị có các phần cứng hỗ trợ BFD. Ok, như vậy là chúng ta đã cùng tìm hiểu về tính năng BFD và các ứng dụng của nó. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.